Xin chào quý vị, xin chào đại gia đình yêu thích trồng cây, yêu thích rau sạch, bầu, bí, mướp. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho quý vị cách trồng và chăm sóc cái giàn mướp làm sao để cho chúng ta có mướp sạch chúng ta thu hoạch và sử dụng trong gia đình nha. Các bạn nên theo dõi hết tất cả video để hiểu rõ vấn đề. Thì trồng cái loại mướp này cũng rất là đơn giản và dễ dàng, nếu như bạn hiểu bạn sẽ làm được nha. Rất đơn giản bạn ơi. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi video clip. Đây là bạn ơi, đây là hạt giống mướp Phú Nông này. Bạn có thể mua nhãn hiệu khác cũng được nha. Mướp hương. Đây là bạn ơi. Đó, cái mướp này là mình phải cắt cái đầu đi. Cái đầu là đầu nhọn nha bạn. Đầu nhọn này bạn cắt ngay bên mép đi một chút xíu này, để cho cái hạt nó dễ thấm nước á. Đó, đây là tôi cắt này, tôi cắt sẵn này, bạn thấy không? Cắt chút xíu đi để cho cái hạt nó dễ thấm nước. Đó, sau đó bạn ngâm bằng nước 2 sôi 3 lạnh trong vòng 3 đến 4 tiếng đồng hồ nha. 2 sôi 3 lạnh. Đó, sau khi bạn ngâm xong nè thì bạn vớt ra rửa sạch và để ráo nước nha. Đó, dùng một cái khăn nhúng vào trong nước, vắt cho ráo nước đi. Rồi bạn cho những cái hạt vào đây. Đó, ráo nước đi nha, vừa đủ độ ẩm thôi. Gói nó lại. Đó, bỏ vào đây và bạn để ở trong nhà trong vòng khoảng 24 đến 30 tiếng đồng hồ thì nó nảy mầm. Sau khi ủ được 24 đến 30 tiếng nha, ủ 24 đến 30 tiếng nó mọc mầm này bạn ơi. Bạn chuẩn bị giá thể nè, đất thịt nè, tro trấu nè và phân trùng quế 3 phần như nhau. Đó. Và bạn chuẩn bị những cái ly nhựa đục lỗ và chúng ta ươm hạt vào đây. Đó bạn ơi, bạn để cho cái hạt mướp nó đang nảy mầm nó nằm ngang ra, nhẹ tay thôi nha bạn nha, xong phủ một ít đất lên là xong, tưới nước là xong rồi bạn ơi. Đó, bạn tưới giữ ẩm nha, tưới giữ ẩm và để nơi ban công mái hiên trong bóng mát á, tưới giữ ẩm nè. Đó, tưới giữ ẩm hàng ngày nha bạn nha, tưới giữ ẩm hàng ngày. Chào quý vị. Đây các bạn ơi, thì việc trồng cái cây mướp cũng rất là đơn giản. Nếu mà các bạn hiểu được cái vấn đề á, thì bạn trồng cái cây mướp nó sẽ ra rất là nhiều trái. Đây cây của mình đây bạn ơi. Sau khi mình ươm là 1 tuần lễ nha bạn nha. Đó, thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn trồng vào trong chậu. Những cái đất này mình đã được chuẩn bị sẵn rồi, nhưng mình vẫn hướng dẫn cho các bạn cách trộn đất, trộn giá thể để trồng mướp. Trồng mướp, trồng bầu, trồng bí, mọi thứ đều như nhau các bạn nha. Đó, thì hôm nay sẽ hướng dẫn các bạn trộn đất luôn. Đây bạn ơi, cái giá thể để trồng cây mướp, cây bầu, cây bí, tất cả các loại dây leo thì đều như nhau. Mình hướng dẫn cho các bạn một lần, rồi mai mốt các bạn cứ thế các bạn làm nha. Đó, vỏ đậu phộng nè, trấu nè và sơ dừa nè, 3 phần như nhau. Và đất này ta gọi là đất trồng rau đó. Đất này là đất dinh dưỡng nha, các bạn có thể mua ở trên online á. Đất dinh dưỡng miền Tây nè. Đó, đất dinh dưỡng ha. Các bạn có thể mua ở trên online, là mua các cửa hàng cây cảnh này nọ cũng được. Và 40% đất thịt. Đây là đất thịt bạn nha. Đây là đất thịt nè, 40% nè. Đó, 40%. Tất cả các phần này các bạn trộn đều lên với nhau. Cho thêm khoảng 15 đến 20%. Đây là phân này, phân gà hữu cơ, phân gà hữu cơ mua online bạn. Đó, cho khoảng phân gà hữu cơ nè. Đó, cho thêm một ít trùng quế, phân gà với phân trùng quế khoảng 15%. Đó, Trichoderma để cho nó khử cái nấm bệnh rồi là cuốn chiếu
và sùng đất nó bị tiêu diệt các là nấm bệnh ở trong đất đó. Đó. Và chúng ta cho thêm một ít humic nha các bạn. Có thể mua ở trên online Google là đầu trâu rồi bạn nè. Hoặc là loại tương tự cũng được nha. Cho thêm một ít humic vô. Đó, tí tôi sẽ ghi cái thành phần chi tiết ở phía dưới để các bạn làm. Đó. Rồi xong các bạn trộn đều lên. Cả sơ dừa, đất thịt. Đó, đất thịt 40% nha. Đó, các bạn trộn đều lên. Đây mình trộn cơ bản để các bạn hiểu thôi nha. Đó. Trộn cơ bản để các bạn hiểu là được. Vì cái cây mướp á, nó cần cái đất thật là tơi. Thì cái chậu để mình trồng cái cây mướp á, mình có thể sử dụng là cái thùng sơn nè. Bạn có cái gì bạn sử dụng cái đó. Đó. Đây, tôi sử dụng những cái phần này. Thùng sơn, thùng xốp, các loại chậu đều được, nhưng mà ít nhất là phải bằng cái thùng sơn nha. Nhỏ quá là cái cây nó phát triển bạn nha. Đục lỗ thật nhiều bạn nha. Đó, đục lỗ thật là nhiều. Đó. Rồi. Cái việc trồng cây ở trên sân thượng là chúng ta cần phải cho nó thoát nước thật là tốt nha. Đó. Cho một ít xỉ than vào đây nè. Cho ít xỉ than vào đây tạo cái độ thoát nước nha. Đó. Giá thể đã được trộn rồi. Bạn cho vào đây khoảng chừng hơn nửa thùng thôi. Đây bạn ơi. Đó, các bạn để cái phần đất ở phía dưới này nó tầm cỡ nhiêu đây thôi nha. Đừng có để nó quá cao. Rồi trong cái thời gian mình chăm sóc mình sẽ bổ sung thêm đất và phân. Đó. Nó tầm khoảng nhiêu đây nè. Cách cái miệng chậu khoảng 15 phân. Cách miệng chậu khoảng 15-20 phân nè. Đó. Chọn những cái cây khỏe mạnh nha bạn nha. Cây nào mà ốm yếu quá thì bạn bỏ đi. Đó. Sau một tuần lễ là cây rất là khỏe nè. Thấy không? Đó, bộ rễ rất khỏe bạn thấy chưa? Rồi. Bạn xuống cái cây xuống dưới đây. Đó. Và thêm đất vào nhẹ tay thôi bạn nha. Nhẹ tay, không có để cho nó gãy nha. Đó. Thật là nhẹ tay. Đó. Đây mình trồng mẫu một cây thôi, những cây sau thì y như vậy các bạn làm. Rồi chưa? Rất là nhẹ tay. Xong đâu đó bạn lấy cái cây á, bạn buộc nó lại cho nó khỏi bị mưa gió. Đó. Buộc sơ lại đi. Thấy chưa? Vì lúc nó còn mới ra đời, nó còn non yếu, mình cần phải buộc nó lại. Đó. Để cho nó leo lên giàn từ từ. Rồi, đó là trồng xong cây mướp. Nếu mà các bạn có lá khô cũng được, hoặc là rơm á, các bạn phủ ở phía bên ngoài đây nè, phủ bên ngoài một ít để cho tạo cái độ ẩm. Đó, tạo cái độ ẩm ha. Và bạn tưới nước là xong. Đó. Rồi. Đó, vậy là ta sẽ trồng xong một cây. Đây, tôi trồng cái cây vào bên đây nè, cho các bạn xem lại nha. Đây. Cái góc này tôi sẽ trồng vào đây. Tôi sẽ trồng vào 2 cây nha. Y như vậy bạn làm. Thấy chưa? Đó. Lấp đất lại là xong. Chống một cái cây lên đây cho nó vững. Buộc lại để cho nó khỏi bị ngã đổ. Thêm một ít rơm vào bên trong đây để giữ cái độ ẩm cho cây. Và tưới nước là xong bạn nha.
Rồi tôi sẽ trồng thêm một cây ở bên đây, nhưng mà thôi để hướng dẫn cho bạn như sơ sơ vậy các bạn hiểu rồi. Mình tưới nước như vậy là xong rồi đó. Đó, tưới nước giữ ẩm hàng ngày, rồi từ từ đợi nó cho nó leo lên giàn nè, cắm cái cọc này nè để cho leo lên giàn như vậy nè. Đó, rồi giờ chờ đợi cho nó lên giàn. Chờ đợi nó lên giàn thôi. Đây nè bạn ơi, đây là phân gà nha. Phân gà bạn pha loãng nó ra. Đó, pha một cái thùng 20 lít nè. Sau 10 ngày này bạn tưới vào gốc cho cái cây mướp để cho nó leo lên giàn. Đó. Cắm những cái cọc để cho nó leo lên giàn nha bạn nha. Cắm những cái cọc mà. Đó, cắm cọc để cho nó leo lên giàn. Sau 10 ngày tưới thêm phân gà pha loãng. Khi mình trồng vào chậu thì cho đến thời điểm này là nó được 25 đến 26 ngày đó bạn. Đây là đang mọc ra trái non này, bạn thấy không? Đó, tức là khi cái dây mướp của mình đi lên giàn nó khoảng là 2 mét đến 2 mét rưỡi đó, nó ra cái trái non như vậy nè. Đó, nó ra trái non như vậy nè, thì chúng ta bắt đầu cắt cái đọt này đi, cắt đọt để cho nó ra những cái cành, những cái nhánh mới thì nó sẽ ra được nhiều trái nha. Đây là trái non, bạn nhìn thấy không? Đó, trái non nè, đó, trái non nè. Đây nè, trái non đây nè. Đó, trái đây nè. Bây giờ mình sẽ cắt đọt nha bạn nha, cắt cái đọt mướp nè. Đó, cắt đọt nè. Đó, cắt cái đọt mướp này để cho nó đẻ nhánh mới ra thì nó mới ra trái nhiều. Đó, đây bạn nha, cắt những cái đọt mướp đi. Khi cái cây mướp mình nó leo lên giàn, từ cái giàn đi ra khoảng chừng 1 mét là mình cắt đọt. Đó, trong vòng khi cái cây mướp lên như vậy là trong vòng nó khoảng 26 ngày tính từ thời điểm chúng ta gieo hạt nha. Rồi, này là cái cây nó đang ra hoa ra trái là nó cần rất nhiều dinh dưỡng, do đó chúng ta phải bổ sung phân cho nó. Đó, bổ sung phân cho nó từng tuần lễ, mỗi tuần lễ thì chúng ta bổ sung phân nha. Đó, bạn bỏ mấy cái rơm này ra nè, xong rồi bạn xáo xới đất lên. Đó, rễ nó mọc ra rất nhiều đây bạn ơi, thấy không? Rễ nè, nó đứt vài cái rễ nhỏ nhỏ không sao đâu nha. Đó, rễ nè, rễ nó mọc rất nhiều. Mình xáo xới đất tơi xốp lên và mình bổ sung. Đây là đất, rễ nó mọc ra nhiều lắm đây nè bạn. Đó, xáo xới đất cho nó tơi xốp lên. Do đó là vì sao mà tôi nói là các bạn trồng cái cây bạn đừng để có quá nhiều đất. Thì trong cái giai đoạn này mình bổ sung thêm cái dinh dưỡng vào. Đó, đây là đất tơi xốp các bạn nha. Mỗi gốc này thì chúng ta cho thêm khoảng chừng 1/2 lạng 50 gram phân gà một gốc. Đó, trộn chung vào với giá thể. Đó, phân gà nha bạn nha, phân gà rất là tốt. Cái phân gà nó rất là thích hợp với lại cây mướp. Rồi bổ sung thêm vỏ trứng gà xay nhuyễn, vỏ trứng gà các bạn có thể mua trên Google đó, bổ sung vào trộn đều lên. Hoặc là các bạn có thể sử dụng cái vỏ này nè, bạn phơi khô đi, xong rồi bạn ăn đó, xong rồi bạn bổ sung vào đây cho nó có đủ cái canxi cho cái cây nó nhanh phát triển và nó đậu trái. Đó, nếu mà bạn có cái này rồi thì không cần cái vỏ này ha. Đó, tùy bạn ha. Rồi mình xáo xới lên cho nó tơi xốp lên. Và mình bổ sung vào gốc cây. Đó, bổ sung vô. Và mình tưới nước là xong. Đó bạn ha, bổ sung vào gốc cây cho nó thêm dinh dưỡng. Mỗi tuần bạn lên cho nó ăn phân một lần. Phân gà cũng được, phân bò cũng được, phân trùng quế cũng được. Cái cây mướp này nó thích hợp với phân gà nhiều hơn. Rồi sau đâu đó bạn thêm rơm vào để giữ độ ẩm và bạn tưới nước là xong. Rồi, để cây mướp nó sẽ phát triển trong vòng khoảng 10 ngày nữa là bắt đầu chúng ta có trái để chúng ta thu hoạch rồi. 10 ngày hoặc 2 tuần nữa thôi.
Mấy bạn ơi, quý vị anh chị ơi, đây là cái dàn mướp của mình đang ra trái quá trời đẹp luôn. Thì cái trái nó ra đợt này là đợt đầu tiên luôn. Ngày hôm nay là thu hoạch ngày đầu tiên. Trong đợt đầu thì chúng ta được một số trái nè, cũng được mười mấy trái đó, ở bên góc bên đây mười mấy trái nữa nè. Đó, thì cắt mướp nha. Đó, cắt mướp thu hoạch cho các bạn xem nè. Như vậy là chúng ta trồng cái mướp này rất là nhanh có trái bạn ơi. Chỉ trong vòng là có 1 tháng, cho tính tới thời điểm này là 1 tháng các bạn. 1 tháng 5 ngày là chúng ta đã thu hoạch trái rồi. Như vậy là chúng ta trồng cái dàn mướp này là trong vòng có 1 tháng 1 tháng 5-7 ngày là chúng ta đã có mướp sử dụng rồi. 2, 4, 5. Chỗ này được 5 trái nè. Bên góc bên đây là bạn ơi, thấy không? Đó. Bên góc bên đây là nhiều nè. Bên góc bên đây là được mười mấy trái, là tôi qua bên tôi cắt cho các bạn xem. Góc bên đây nè, cắt nè. Mấy trái này rất là non luôn, mình cắt luôn cho nó đẹp. Đó, thấy không? Thì cái mướp hương này á, nó ra đợt đầu á là trái nó ngắn nha. Đợt sau thì trái nó sẽ to hơn. Cái đợt sau nó trái nó sẽ to hơn bạn nha. Đó. Rất là đẹp. Đây 2 trái này cắt luôn nè bạn ơi. Non mình cắt luôn. Thì mình phải thu hoạch mình cắt để nó ra cái đợt mới. Nó ra cái đợt mới thì là nó mới sum xê và nó sẽ được nhiều trái hơn. Trồng cái cây mướp này cũng rất là đơn giản và dễ bạn nha. Đây là phân gà nha bạn. Sau khi bạn thu hoạch mướp á, sau khi bạn thu hoạch mướp rồi thì bạn bổ sung cho cái cây để cho cái cây nó phát triển tiếp tục và chúng ta lại thu hoạch ở đợt sau. Thì cái cây mướp này chúng ta thu hoạch liên tục nó ra trái rất là nhanh, trong vòng chừng tuần lễ lại có trái Bổ sung thêm phân gà. Đó. Một cái gốc cây như thế này thì chúng ta bổ sung là phân gà với lại thêm ít đất đã trộn rồi á. Đó, bổ sung thêm vào nha. Cho cây cho nó phát triển và nó sẽ tiếp tục nó ra trái. Đó. Bổ sung thêm phân gà khoảng chừng 2 cái gốc này khoảng chừng 200 gram thôi, 150 200 gram là được rồi bạn nha. Đó, rồi ta tưới nước cho nó là xong bạn nha. Rồi đó bạn ơi, đợt đầu là thu hoạch được nè, mười mấy trái đây nè, quá trời. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 trái nè, đợt đầu tiên nè. Cái đợt sau nó ra nhiều lắm nha bạn, ăn không hết đâu. Bắt đầu qua chừng 1 tuần lễ là bạn sẽ thấy cái dàn mướp của mình nó khác hẳn. 1 tuần lễ sau rất là nhiều trái. Đó, xin chào đại gia đình nha. Mời đại gia đình mướp hương.